Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Thanh Huy Audio. Và ngày hôm nay bên mình sẽ tiếp tục test thử một bộ dàn âm thanh loa Array AT chuyên phục vụ cho nhạc sống và sự kiện ngoài trời chuyên nghiệp. Và cấu hình này sẽ có cái sức phủ âm ở ngoài trời là từ 500 cho tới 1.000 người. Và sau đây là cấu hình chi tiết của các thiết bị. Thì đối với tổ máy thì bên em đi với cái cấu hình như sau. Đầu tiên đó là một bàn mixer Dynacord CMF1000. Cái bàn mixer này thì nó chuyên sân khấu ngoài trời nhé. Thì tiếp theo là một bộ chia nguồn 8 cổng ATA8. Và để xử lý âm thanh thì em sử dụng một bộ cốt số DBX260. Và về bộ dàn đẩy thì em sử dụng một cục đẩy 4 kênh AT1550 để đẩy loa. Và con đẩy 2 kênh chuyên xúc AT2500LUT. Và về micro thì em sử dụng một bộ micro mới nhất của hãng AT bên em, chuyên dàn âm thanh sân khấu ngoài trời và cho tiếng ca rất là hay. Đó là AT A900. Về cấu hình dàn loa thì em đi với 4 cặp Array 40 đơn từ Neo, với mẫu nâng cấp 2019 với bát Neo và check Neo, và với phân tần nâng cấp luôn nhé, chống hú rất là tốt và cho tiếng ca rất là sáng. Thì về xúc là em sử dụng một cặp xúc đôi 50 bát hỏa tiễn côn 110, rất là uy lực. Thank you.
nhá. Là ở hiện tại là cái đàn loa này nó khá là mạnh. Hello.
ngày mai tôi sẽ cố quên người, cho dù em có quay về đây. Ngày mai tôi sẽ rời xa em, cho dù em còn yêu tôi. Vàng trắng như vôi tình đôi, màu đen cho cuộc tình hồn. Tình nghĩa đôi ta từ đây như vầng trăng gặp cơn giông bão. Ta là bỏ đi hết, ta làm lại từ đầu. Ta là bỏ đi hết, ta chẳng ngờ gì nhau. Cho quên đi đớn đau, cõi bận tâm ngày sau. Vì một người như thế có đắng hay còn, chuyện thương tình như thế sao ta lại buồn phiền. Vì một người như thế sao nước mắt cứ tuôn rơi. Chắc là tại vì tôi không yêu như người ta, mong yêu mau quên như bong bóng bay. Tha bỏ đi hết ta làm lại từ đầu. Tha bỏ đi hết ta chẳng nợ gì nhau. Cho quên đi đớn đau cõi bận tâm ngày sau. Vì một người như thế có đắng hay không, chuyện thương tình như thế sao ta lại buồn phiền. Vì một người như thế sao nước mắt cứ tuôn rơi. Chắc là tại vì tôi không yêu như người ta, mau yêu mau quên như bong bóng bay. Chúng mày ơi.